Xin chào tất cả mọi người ạ. Mới ngày nào mình bắt đầu làm YouTube khoảng độ 2 tháng trước thì ngày hôm nay đã có khoảng 300 người đăng ký cho mình. Thực sự đó là một niềm vui đối với mình. Và qua đây mình cũng xin cảm ơn tất cả mọi người đã yêu ái ủng hộ mình trong thời gian vừa rồi cũng như là trong tương lai. Một điều khá thú vị và mình rất ghi nhận đó là số lượng người theo dõi kênh YouTube của mình toàn từ độ tuổi 25 đến 34. Điều này có thể cũng đồng nghĩa với việc là các bạn đang ở độ tuổi chưa lấy chồng lấy vợ và có thể là cũng mới lập gia đình, mới có con. Chính vì thế ngày hôm nay mình sẽ kể câu chuyện về cuộc hôn nhân của vợ chồng mình cho các bạn. Bọn mình là quen nhau ở trên mạng đấy ạ. Thời điểm đó mục đích chính là lên trên mạng để học ngoại ngữ. Có rất là nhiều người đã viết thư để làm quen với mình. Không chỉ có người Đức đâu mà còn có khá là nhiều người ở những quốc gia khác nữa. Và trong số đó thì có chồng mình cũng viết thư để làm quen với mình. Thời điểm đó, bất kỳ một anh chàng nào mà gửi một cái thư điện tử cho mình thì thường là sẽ kèm theo một tấm hình của họ. Và khi mình nhận được tấm hình của họ thì mình sẽ cho mẹ mình xem. Và khi ấy mẹ mình có nói với mình một câu như thế này. Mẹ nói là nếu mình ở Đức thì mình cũng nên chọn người yêu là người Đức. Nếu mình ở Anh thì mình cũng nên chọn người yêu của mình là người Anh. Nếu mình ở Việt Nam thì chắc chắn là mình nên chọn một người Việt Nam. Bởi vì là ở đâu thì âu đấy. Và quan trọng nhất là người đấy phải biết đi chợ, nấu cơm và biết chăm sóc con nhỏ. Mẹ mình nói như thế. Thực sự là thời điểm đấy mình không hề tin là có một kết cục tốt đẹp với một thanh niên mà muốn làm quen mình ở trên mạng đâu. Thế nhưng mà khi nhìn thấy tấm hình anh gửi cho mình thì mình có cảm nhận là anh là một người rất là gần gũi và hiền lành. Thời điểm đó do đặc thù công việc thì anh vắng nhà từ thứ 2 đến thứ 6. Nhà thì chỉ về vào ngày cuối tuần và lúc đó mình cũng nghĩ là nếu mà cô nào mà lấy được anh này thì chắc là khổ, buồn bởi vì là anh ấy đi suốt luôn như thế. Tuy nhiên là trong suốt quãng thời gian quen nhau là khoảng hơn 1 năm thì anh ấy đã khiến cho mình thay đổi suy nghĩ. Bởi vì là cứ đến cuối tuần anh ấy về thì anh ấy lại qua nhà đón mình. Rồi là anh ấy nấu ăn cho mình và anh ấy đưa mình đi chơi. Nhớ là thời điểm đó khi mà đi chơi về thì trời rất là lạnh và chân tay mình cũng vì thế mà rất lạnh. Nên là anh ấy thường là pha nước ấm để cho mình ngâm chân. Có một kỷ niệm mà chắc chắn là sẽ không bao giờ mình quên. Đó là cái thời điểm đấy mình phải uống thuốc bắc. Thế là mình đang sắc thuốc bắc thì anh ấy lại rủ đi chơi. Sau đó thì mình lại quên không tắt bếp. Tuy nhiên là mình có để số nhỏ, thế nhưng mà mình cũng không tắt bếp. Thế là đi được hơn 100 cây số nhá. Đi được hơn 100 cây rồi thì bắt đầu mình mới nhớ ra là thôi chết rồi, mình quên chưa tắt bếp. Thế là mình mới nói với anh ấy là em quên chưa tắt bếp. Mà lúc đấy nghĩ là chắc là sẽ bị mắng một trận tơi bời rồi đấy. Thế mà cuối cùng là anh ấy quay ngoắt xe lại, anh ấy không nói một lời nào luôn và chờ mình về nhà để tắt bếp. Thế sau đó thì về đến nhà thì anh ấy chạy lên anh ấy tắt bếp. Xong là đi xuống thì mình cứ nghĩ là thôi đi về thôi. Bởi vì lúc đấy cả đi cả về cũng chẳng được việc gì mà cũng muộn rồi đấy. Thế nhưng anh ấy lại chở mình đi chơi tiếp. Thế mình mới hỏi là tại sao anh lại không mắng em. Thì anh ấy bảo là mắng thì cũng có giải quyết được gì đâu. Bởi vì nó cũng đã xảy ra rồi. Anh không mắng em thì chắc chắn là lần sau em sẽ không bao giờ làm như thế nữa. Có nghĩa là không bao giờ quên nữa. Đó thực sự là một trong những điều mà mình cảm thấy rất là tôn trọng người đàn ông này. Và đúng là kể từ đó trở đi, mỗi khi ra đường hay là đi đâu đó thì mình bao giờ cũng để ý cái bếp xem là nó đã được tắt hay chưa. Rồi đến khi mà quyết định lấy nhau thì bạn mình cũng có người gàn. Và họ nói là nên suy nghĩ lại bởi vì là anh ấy đi suốt như thế, anh ấy đi từ thứ 2 đến thứ 6 như thế, chẳng biết được là có giúp gì được không hay lại là bồ bịch rồi mình ở nhà trông con rồi xa gia đình ở một cái đất nước lạ lẫm như thế. Thực sự thì lúc đó mình cũng có suy nghĩ một chút, thế nhưng mà tất cả những gì mà anh ấy làm cho mình trong cái thời gian quen nhau thì mình cảm thấy là cái việc mà chờ đợi anh ấy từ thứ 2 đến thứ 6 nó cũng không có cái gì là nặng nề quá. Nó giống như là khi mà bạn tin một điều gì đó thì bạn quyết định là hướng về điều đó. Và trong trường hợp này thì là mình tin anh ấy sẽ là một người đàn ông của gia đình.
Chính vì thế nên là mình chấp nhận cái việc là để cho anh ấy được làm công việc mà anh ấy yêu thích. Bởi vì mình luôn có một suy nghĩ là trong cuộc hôn nhân này mình không phải là một người duy nhất chấp nhận một điều gì đó từ anh ấy, có nghĩa là từ đối phương, mà mình thấy là bản thân anh ấy cũng phải là một người chấp nhận một cái điều gì đó từ mình, và anh ấy đã vượt qua nó để anh ấy chọn mình. Bởi vì trên thực tế là anh ấy có thể chọn được rất là nhiều những cơ hội khác, những cô gái khác phù hợp hơn, phù hợp về văn hóa, phù hợp về tính cách, phù hợp với đất nước, phù hợp với con người, đúng không ạ? Thế nhưng mà anh ấy lại chọn mình, một người mà từ một đất nước khác hoàn toàn, văn hóa khác hoàn toàn, tiếng nói khác hoàn toàn, tính cách cũng khác hoàn toàn luôn, và lối sống cũng khác hoàn toàn, thậm chí là ẩm thực cũng khác luôn. Khi mà anh ấy quen mình, anh ấy mới bắt đầu học cầm đũa, và anh ấy mới bắt đầu làm quen với ẩm thực của Việt Nam cũng như là của châu Á. Đó, rồi là trong cuộc sống anh ấy cũng phải làm quen với rất nhiều thứ, làm quen với ngay cả việc là yêu cô gái ấy, nhưng mà cũng phải yêu cả gia đình của cô ấy nữa. Có nghĩa là có trách nhiệm với cô ấy, nhưng cũng phải có trách nhiệm với cả gia đình của cô ấy nữa. Đấy là cái văn hóa mà chỉ có là ở phương Đông thôi, còn ở phương Tây thì lại không như thế. Và trong cuộc sống thì chúng ta luôn luôn cần phải đồng ý với cái việc là tình yêu thì nên đến từ hai phía, và trách nhiệm cũng phải đến từ hai phía. Và nó thật là bất công khi mà trong cuộc sống, trong hôn nhân mà bạn phải làm gì đó một mình, còn người kia thì không đụng chân đụng tay vào. Nó giống như là việc mà bạn phải chăm con một mình, bạn phải kiếm tiền một mình, còn người kia thì vô trách nhiệm. Và có thể đây cũng là một điều may mắn cho mình cũng như là cho chồng của mình, khi mà cả hai cùng có một quan điểm về tình yêu cũng như là về trách nhiệm với gia đình. Một gia đình hạnh phúc hay là một hôn nhân bền vững thì luôn luôn cần cả hai cùng chung tay vun đắp. Vợ chồng mình luôn luôn tôn trọng sở thích cá nhân của nhau cũng như là văn hóa của nhau. Chồng mình thì lại là người nói ít làm nhiều và hoàn toàn không bao giờ ca thán hay là càu nhàu về những cái gì mà vợ con làm. Nó khiến cho mình có cảm giác như là vợ sai thì cũng là vợ mình, mà vợ đúng thì cũng là vợ mình. Trong 10 mấy năm sống với nhau thì anh ấy chưa bao giờ nửa lần so sánh mình với một người phụ nữ khác. Đồng thời anh ấy là một người cực kỳ là có trách nhiệm. Ví dụ như là mình muốn đi đâu mà kể cả là anh ấy đang bận lắm đi chăng nữa, anh ấy cũng sẽ dừng cái việc đấy để chở mình đi. Bất kể trời nắng hay trời mưa, thậm chí đơn giản như việc là có thể là gặp bạn mình ở cách nhà khoảng 300-400 cây số, anh ấy cũng sẵn lòng anh ấy chở mình đi, chứ không bao giờ để cho mình đi một mình. Trong một cuộc hôn nhân thì khi mà chúng ta có thể sống lâu dài với một người nào đó thì chắc chắn là người đó phải có ưu điểm, phải có một cái đặc điểm, hoặc là phải có những cái tính cách nào đó mà phù hợp với bản thân mình thì mình mới có thể là muốn ở bên cạnh người đó lâu dài. Mình là một người phụ nữ rất là rõ ràng trong hôn nhân cũng như là trong tình yêu. Nếu như mình cảm thấy không phù hợp thì chắc chắn là mình sẽ không chịu đựng, mà mình sẽ bỏ ngay lập tức. Bên cạnh đó thì mình cũng là một người phụ nữ rất là vì gia đình, vì chồng, vì con. Chính vì thế nên mình luôn luôn mong muốn là người chồng của mình cũng phải là một người như mình, chung thủy, có trách nhiệm và yêu thương gia đình. Bản thân mình cũng là một người không bao giờ yêu cầu hay là đặt ra một cái thang điểm là một người chồng thì phải kiếm được thật là nhiều tiền. Bởi vì gánh nặng về kinh tế, về tiền bạc thì chắc chắn phải là cả hai, chứ không phải là chỉ một phía. Điều đó cũng đồng nghĩa với việc là trách nhiệm về việc nhà, về chăm sóc con cái cũng nên chia đôi, chứ không thể nào mà người phụ nữ phải gánh vác hết. Khi cả hai cũng biết đỡ đần nhau, trọng trách về gia đình, về con cái thì chắc chắn là hôn nhân sẽ bền lâu. Và qua câu chuyện về cuộc hôn nhân của chúng mình thì mình hy vọng đây cũng sẽ là góc nhìn mới mẻ để giúp ích cho việc chọn lựa một người bạn đời phù hợp. Cảm ơn tất cả mọi người đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.